Nếu bây giờ có ai hỏi các bạn rằng cờ tướng có phải là phát minh của người Trung Quốc hay không, thì chắc là 9 trong 10 người sẽ gật đầu. Đúng, cờ tướng là phát minh của người Trung Quốc. Ngay cái tên đã biết là của Trung Quốc rồi, lại còn gắn với Khổng Tử, Tôn Tử, binh pháp nữa chứ. Rồi là trên quân cờ còn khắc cả chữ Hán. Nhưng khoan đã, sự thật không hề đơn giản như vậy. Cờ tướng hay tượng kỳ thực ra không phải là một sản phẩm thuần Trung Hoa, mà là kết quả của một sự giao lưu văn hóa. Nó được sinh ra ở một nơi khác, sau đó đi qua nhiều vùng đất, được chỉnh sửa, rồi mới hóa thân thành trò chơi mang đậm màu sắc Trung Hoa như ngày nay. Nói ngắn gọn, cờ tướng là hàng nhập khẩu chứ không phải là hàng nội địa ở Trung Quốc. Để hiểu rõ hơn, chúng ta cùng đến với Ấn Độ cổ đại, nơi cách đây hơn 1400 năm đã xuất hiện một trò chơi có tên là Chaturanga. Trong tiếng Phạn, từ này có nghĩa là 4 binh chủng, tức là 4 lực lượng chủ lực trong quân đội Ấn Độ cổ đại. 1 là voi, 2 là ngựa, 3 là xe chiến và 4 là bộ binh. Những quân cờ trong trò chơi cũng phản ánh chính xác điều đó. Con voi tượng trưng cho sức mạnh, con ngựa linh hoạt, chiếc xe chiến di chuyển thẳng tắp và bộ binh thì đông đảo nhưng di chuyển chậm. Nếu nhìn vào trò chơi này, ta sẽ thấy bóng dáng của cờ tướng hiện đại, đó là quân tượng, quân mã, quân xe và quân tốt. Tất cả đều xuất phát từ cấu trúc ấy. Bàn cờ lúc bấy giờ là hình vuông 8x8, giống với bàn cờ vua bây giờ, và luật chơi cũng mang nhiều nét tương đồng. Khi rời khỏi Ấn Độ, trò này tỏa đi hai hướng khác nhau và mỗi hướng lại tạo ra một trò chơi mới riêng biệt. Con đường thứ nhất là sang phương Tây, cụ thể là qua ngả Ba Tư. Người Ba Tư đã tiếp nhận trò chơi của Ấn Độ. Ba Tư thời đó là một đế chế hùng mạnh, nằm trên tuyến đường giao thương quan trọng. Từ đó thì họ kết nối Ấn Độ với thế giới Ả Rập và Địa Trung Hải. Trong quá trình đó, trò chơi Chaturanga đã du nhập, rồi dần dần được Hồi giáo hóa. Người Ba Tư cũng chỉnh sửa lại luật của một số quân, đơn giản hóa cách chơi, nhưng vẫn giữ nguyên tinh thần là một trận chiến thu nhỏ trên bàn cờ. Từ Ả Rập thì lại sang Tây Ban Nha, rồi cuối cùng đã biến thành chess, tức là cờ vua bây giờ. Đó là lý do vì sao cờ vua được coi như trò chơi của trí tuệ hoàng gia, một phần di sản văn hóa châu Âu, trong khi gốc gác lại bắt nguồn từ tận Ấn Độ. Con đường thứ hai thì khác hẳn, chính là con đường của cờ tướng. Nó dẫn sang phương Đông. Trò chơi không đi bằng những con tàu buôn qua Địa Trung Hải mà men theo con đường tơ lụa, tuyến thương mại xuyên lục địa nối từ Ấn Độ, Trung Á sang tận Trung Hoa. Những đoàn lữ hành đã chở tơ lụa, ngọc quý, gia vị chắc chắn cũng mang theo trò chơi trí tuệ này. Có nhiều dấu vết chứng minh trò chơi này không phải sáng tạo bản địa của Trung Hoa. Ví dụ quân tượng là bằng chứng rõ nét nhất. Trung Quốc cổ đại hầu như không dùng voi chiến ở trong chiến tranh, ngoại trừ vài trận đánh ở phương Nam nhưng không phổ biến. Trong khi đó, voi lại là biểu tượng cực kỳ quen thuộc trong văn hóa và quân sự Ấn Độ. Sự có mặt của quân tượng trong bàn cờ rõ ràng là di sản từ Ấn Độ. Cách sắp xếp binh chủng cũng vậy. Xe, ngựa, voi, tốt, tất cả đều bắt nguồn từ trò chơi Ấn Độ. Thậm chí ngay cả nhân vật trung tâm của bàn cờ, tức quân vua, thì khi vào Trung Quốc được đổi thành tướng hay là soái, rồi bị nhốt trong một cái cung 3x3, không được phép đi ra ngoài như quân vua trong bàn cờ vua. Điều này phản ánh tư tưởng chính trị của Trung Hoa cổ đại. Hoàng đế uy nghiêm chỉ ở trong cung điện, không trực tiếp ra trận. Tuy nhiên nếu chỉ bê nguyên si từ Ấn Độ thì chắc chắn nó không thể sống lâu ở Trung Quốc. Người Trung Hoa cũng rất khéo léo khi đã Trung Hoa hóa trò chơi này. Họ sáng tạo thêm dòng sông ở giữa bàn cờ, chia hai trận tuyến rõ rệt. Con sông này không hề có trong trò chơi gốc của Ấn Độ, mà là một sản phẩm đặc trưng của tư duy địa lý Trung Hoa, nơi hai con sông lớn, Hoàng Hà và Trường Giang chia đôi đất nước. Rồi họ đặt quân tướng vào cung điện 3x3, biến ván cờ trở thành một triều đình thu nhỏ. Thậm chí họ còn sáng tạo thêm quân pháo, một quân cờ hoàn toàn mới, không hề tồn tại trong trò chơi gốc của Ấn Độ. Quân pháo này được nhiều học giả cho rằng phản ánh sự xuất hiện của thuốc súng trong thời kỳ nhà Tống, cho thấy người Trung Hoa đã không chỉ sao chép mà còn thực sự làm giàu thêm trò chơi này. Nhờ thế, cờ tướng dần trở thành một phiên bản độc đáo mang đậm màu sắc Trung Quốc. Thế nhưng tại sao hầu hết mọi người đều tin rằng cờ tướng là một sản phẩm thuần Trung Quốc? Bởi vì với người Việt Nam thì trên đó là có chữ Nho, đó phải là cờ của người Trung Quốc, nhưng không chỉ có vậy. Dù đây là một sản phẩm xuất phát từ Ấn Độ, nhiều người vẫn tin nó là của Trung Quốc là bởi lý do đầu tiên nằm ở thói quen ghi chép cực kỳ tỉ mỉ của người Trung Quốc. Trong khi nhiều nền văn minh khác truyền miệng trò chơi như một phần văn hóa dân gian, thì Trung Hoa lại có truyền thống lưu lại gần như mọi thứ vào sách vở. Sử sách, thậm chí cả văn thơ đời Đường, đời Tống đều có chỗ nhắc đến cờ tướng.
Đời Đường, thi sĩ Bạch Cư Dị từng viết thơ có nhắc tới việc người trong quán rượu say sưa đánh cờ. Hay thời Tống, danh sĩ Âu Dương Tu cũng từng ghi lại cảnh tụ tập bình dân vừa uống trà vừa đánh cờ. Khi sử sách và văn chương đều nói tới trò chơi này như một thú vui đã phổ biến từ lâu, thì hậu thế dễ mặc định rằng nó chắc chắn phải có gốc gác ngay trong lòng Trung Quốc. Nói cách khác, chính việc lịch sử hóa và văn xương hóa trò chơi này đã khiến người ta quên mất nguồn gốc không phải của Trung Quốc của nó. Lý do thứ hai, Trung Quốc mới chính là mảnh đất đã nuôi dưỡng và phát triển trò chơi này mạnh mẽ nhất. Ở Ấn Độ, Chaturanga đã biến thành cờ vua và dần trở thành trò chơi gắn liền với văn hóa phương Tây. Người Ấn ít khi giữ lại cờ tướng như một phiên bản riêng. Ngược lại ở Trung Quốc, cờ tướng không chỉ sống sót mà trở thành một thú vui từ hoàng cung đến dân gian, từ bậc trí thức cho đến những người nông dân. Nó trở thành trò chơi xuất hiện trong tranh vẽ, thơ ca, trong những buổi trà đạo hay trong chốn nhàn đàm. Thế là dần dần, người Trung Hoa coi cờ tướng như một phần không thể thiếu trong đời sống văn hóa tinh thần, gần như là một vị trí rất khó thay thế. Khi một trò chơi đã ăn sâu đến như vậy vào đời sống hàng ngày, thì câu chuyện gốc Ấn Độ chỉ còn là một cái bóng mờ để không ai quan tâm nữa. Lý do thứ ba cũng chính là lý do quyết định, đó là việc người Trung Quốc đã bọc trò chơi này trong triết lý của họ. Nếu ở phương Tây, cờ vua được tôn vinh như trò chơi của quý tộc, thì ở Trung Quốc, cờ tướng được coi là binh pháp thu nhỏ. Người Trung Hoa vốn say mê chiến lược và quân sự, từ binh pháp Tôn Tử cho đến Tam Thập Lục Kế. Tất cả đều đề cao sự mưu lược trên chiến trường. Cờ tướng với những nước đi phức tạp, với thế trận giằng co, được coi như hình ảnh thu nhỏ của một trận đánh thực sự. Mỗi ván cờ là một bài học về tấn công, phòng thủ, về cách bảo vệ tướng, về cách dàn binh bố trận. Rồi dần dần, các học giả nho giáo, những nhà chiến lược, thậm chí cả giới văn nhân cũng mượn bàn cờ để minh họa cho triết lý sống, triết lý trị quốc. Họ biến trò chơi này thành một dạng giáo trình trực quan của văn hóa Trung Hoa. Và khi cờ tướng đã khoác lên mình lớp áo văn hóa, triết học, quân sự bản địa, thì không ai còn nhớ đến xuất xứ xa xôi của Ấn Độ nữa. Khi đến Việt Nam, cờ tướng cũng nhanh chóng hòa nhập vào đời sống dân gian. Trong các quán nước ven đường, hình ảnh những ông già ngồi đánh cờ, vừa nhẩn nha nhấp ngụm trà, vừa chém gió với binh pháp Tôn Tử là chuyện quá quen thuộc. Điều này cho thấy, cũng như Trung Quốc, Việt Nam đã bản địa hóa cờ tướng, biến nó trở thành một phần văn hóa đời sống. Càng thú vị hơn khi ta nhìn ra toàn Đông Á. Ở Nhật Bản, trò chơi từ Ấn Độ được biến thành shogi, có luật thả quân độc đáo. Ở Hàn Quốc biến thành jangi, bàn không có sông nhưng cung điện lại có hình chữ X. Ở Việt Nam gần như giữ nguyên phiên bản Trung Hoa. Tổng kết lại, có thể nói rằng cờ tướng không phải là phát minh thuần Trung Hoa, Ấn Độ mới là cái nôi của nó, sinh ra Chaturanga. Trung Quốc là nơi nuôi dưỡng và biến đổi, tạo ra cờ tướng hay còn gọi là tượng kỳ rất là độc đáo. Rồi Việt Nam và Đông Á tiếp tục nuôi dưỡng nó trở thành một trò chơi quen thuộc. Nếu bảo cờ tướng 100% của Trung Quốc thì sai, nhưng nếu phủ nhận công lao của Trung Quốc thì cũng không đúng. Cách nói hợp lý nhất, Ấn Độ là nơi cha sinh mẹ đẻ, còn Trung Quốc là nơi nuôi dưỡng, chăm sóc và biến nó trở thành một trò chơi nổi tiếng khắp Á Đông và trên thế giới. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.